Xin chào các bạn đã quay lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ không làm đồ ăn nữa mà mình sẽ làm Wixi tại nhà. Giờ thì mình cùng đi giới thiệu nguyên liệu thôi nào. Ba la. Đây chính là những nguyên liệu mình cần. Một bịch bông nè, một cái kéo, một cái túi có mỡ mồm, một quả banh keo này đó, một cái bút dạ. Giờ thì mình sẽ tiến hành làm Wixi thôi. Đầu tiên thì mình sẽ phải vẽ. Mình cũng bắt đầu vẽ lên túi zip nào. Các bạn, giờ mình đã vẽ xong rồi nè. Đây chính là bức tranh của mình. Các bạn lưu ý là phải vẽ ngược như thế này nha, để tí nữa mà mình có bọc cái đầu này lại thì mình còn có cái chỗ để núm lại chỗ này nè. Rồi thì mình sẽ bắt đầu tiến hành cho bông. Đây chính là mấy cái bông của mình, nó rất là mềm. Giờ mình sẽ bắt đầu cho dạo một hồi dịch lộn mệt mỏi. Các bạn, giờ mình đã cho bông ra vào rồi nè. Nhìn giống như một cái kẹp bông đúng không? Giờ mình sẽ cho thêm tí bông nữa thôi, một tí nữa. Giờ thì mình sẽ cần sự trợ giúp của ba mẹ để dùng băng keo bịt cái một cái này lại nào. Các bạn, giờ đây chính là thành quả Wixi của mình. Giờ mình sẽ đặt ra một cái tên cho Wixi của mình. Nhìn nó khá giống như kẹo bông, mà ở trong kẹo bông này là có một cái bông nhà. Mình sẽ đặt tên là Wixi kẹo bông ngôi nhà. Nếu các bạn thích thì hãy làm theo mình nha. Không cần phải vẽ ngôi nhà, nhưng các bạn có thể vẽ nhiều thứ khác nhưng phải bé thôi. Bởi vì khi mà mình nấm cái này lại, các bạn muốn vẽ to thì hãy dùng một cái túi to hơn nha. Nhưng mà nhớ là phải dùng trong suốt. Bye bye các bạn, và hẹn gặp lại trong video lần sau. Mình sẽ tiếp tục làm thêm một cái nữa. Các bạn, đây chính là cái thứ hai của mình. Vì mình muốn vẽ ngôi nhà nên mình đã vẽ hình kiểu này, và một nửa má của mình bị cột lại. Nhưng mình đã có hai cái Wixi kẹo bông. Wixi bên này của mình đặt tên là mình trong kẹo bông, ý là bông trong kẹo bông á. Và đây chính là ngôi nhà ở trong kẹo bông Wixi. Hẹn tạm biệt các bạn vào video lần sau. Bấm like và theo dõi mình nha. Mình hứa rằng một tuần mình sẽ ra thật nhiều video hay để cho các bạn cùng xem. Bye bye và hẹn gặp lại trong video lần sau.